Lenin ng Mao Zedong. Karl Marx កើត នៅ ថ្ងៃ ទី 5 ខែ ឧសភា ឆ្នាំ 1818 នៅ ប្រទេស អាល្លឺម៉ង់ ក្នុង ត្រកូល ជា មន្ត្រី រាជការ ដែល មាន ទ្រព្យ សម្បត្តិ ស្ដុក ស្ដប់ លោក ពេញ វ័យ ឡើង ក្នុង ឆ្នាំ 1835 យុវជន រូប នេះ បាន សិក្សា ច្បាប់ នៅ សាកល វិទ្យាល័យ បុន ពេល រៀន ចប់ ក៏ បន្ត សិក្សា នៅ សាកល វិទ្យាល័យ បេកឡាំង ថែម ទៀត សូម ជម្រាប ជូន ថា ខណៈ សិក្សា នៅ សាកល វិទ្យាល័យ កាល ម៉ាក ចាប់ អារម្មណ៍ ជាង គេ លើ មុខ វិជ្ជា ទស្សនៈ វិជ្ជា ពោល នៅ ឆ្នាំ 1841 កាល ម៉ាក បាន សិក្សា ថ្នាក់ បណ្ឌិត ផ្នែក ទស្សនៈ វិជ្ជា នៅ ក្នុង សាកល វិទ្យាល័យ ចេណា ក្នុង គោល បំណង ធ្វើ ជា សាស្ត្រាចារ្យ នៅ សាកល វិទ្យាល័យ ប៉ុន្តែ ដោយ លោក មាន គំនិត ប្រឆាំង នឹង ការ ដឹក នាំ ប្រឆាំង នឹង រដ្ឋ ធ្វើ ឲ្យ ក្តី បំណង ត្រូវ បរាជ័យ ក្រោយ ពី បរាជ័យ ធ្វើ ជា សាស្ត្រាចារ្យ លោក ក៏ បាន ធ្វើ ជា អ្នក សារ ព័ត៌មាន និង ជា អ្នក និពន្ធ ក្រោយ មក លោក មាន ស្នាដៃ ជា ច្រើន ហើយ ស្នាដៃ ទាំង នោះ បាន បោះពុម្ព នៅ ឆ្នាំ 1842 លោក នៅ ឆ្នាំ 1843 កាល ម៉ាក បាន រៀបការ ជាមួយ ស្ត្រី ឈ្មោះ ថា Jenny von Westphalen ជា កូន មន្ត្រី រាជការ ជីវិត ជា អ្នក សារ ព័ត៌មាន និង អ្នក និពន្ធ របស់ លោក ពី មួយ ថ្ងៃ ទៅ មួយ ថ្ងៃ កាន់តែ លំបាក ទៅ លំបាក ទៅ ព្រោះ អ្នក មាន អំណាច និង អ្នក កាន់ អំណាច ស្អប់ ខ្ពើម អ្នក សារ ព័ត៌មាន ឯករាជ្យ ហើយ បាន រក វិធី កំចាត់ អ្នក សារ ព័ត៌មាន ឯករាជ្យ ទាំង នោះ ទើប លោក សម្រេច ចិត្ត នាំ ប្រពន្ធ ទៅ រស់ នៅ ក្រុង ប៉ារីស សូម ជម្រាប ជូន ថា នៅ ប្រទេស បារាំង កាល ម៉ាក បាន ជួប និង រាប់ អាន ជាមួយ បុគ្គល ម្នាក់ ដែល មាន ទស្សនៈ ដូច នឹង លោក ដែរ គឺ លោក Fred Engels ជា អ្នក មាន ទ្រព្យ សម្បត្តិ ហូហៀ និង ជា ថៅកែ រោងចក្រ កាត់ ដេរ ផង ដែរ កាល ម៉ាក និង Engels បាន រួម ដៃ គ្នា សរសេរ អត្ថបទ ជា ច្រើន គួរ បញ្ជាក់ ថា អត្ថបទ ភាគ ច្រើន មាន និន្នាការ ការ ប្រឆាំង និង របប មូលធន ដែល កេង ប្រវ័ញ្ច កម្លាំង ពលកម្ម និង វណ្ណៈ កម្មករ លោក ទាំង ពីរ ក៏ មាន គោល បំណង បង្កើត សង្គម មួយ ដែល មាន សិទ្ធិ ស្មើ គ្នា មាន ការ កេង ចំណេញ គ្មាន អំពើ ពុក រលួយ ក្នុង ជួរ រដ្ឋាភិបាល ពល រាប់ ស្នាដៃ នីមួយ នីមួយ របស់ លោក កាល ម៉ាក នៅ ប្រទេស បារាំង ទាំង នោះ បាន ប៉ះពាល់ ដល់ ប្រទេស អាល្លឺម៉ង់ ដូច្នេះ អាល្លឺម៉ង់ បាន ស្នើ ប្រទេស បារាំង ឲ្យ បណ្ដេញ កាល ម៉ាក ចេញ ពី ប្រទេស នៅ ឆ្នាំ 1845 លុះ លោក ចេញ ពី បារាំង ក៏ ទៅ រស់ នៅ ប្រទេស ប៉ូឡូញ បន្ទាប់ មក លោក ក៏ បាន ចូល មក ស្រុក កំណើត វិញ ដើម្បី ធ្វើ ជា ចាងវាង ទស្សនាវដ្ដី នៅ ក្នុង ស្រុក លុះ ឆ្នាំ 1848 ក្រុម បដិវត្ត អាល្លឺម៉ង់ បរាជ័យ កាល ម៉ាក បាន រត់ ទៅ បារាំង ម្ដង ទៀត ជីវិត នៅ ប្រទេស បារាំង កាល ម៉ាក និង អេងឡេស បាន ប្រកាស ជា សាធារណៈ ពី គោលការណ៍ បង្កើត កុម្មុយនីស្ត ដើម្បី ផ្ដួល រំលំ រដ្ឋ អំណាច ហើយ ទាមទារ សិទ្ធិ សេរីភាព ឲ្យ កម្មករ និង កសិករ ការ ទាមទារ និង បះ បោរ នេះ គឺ មាន ការ ចូល រួម ពី កម្មករ និង ប្រជា ជន ជា ច្រើន ប៉ុន្តែ ត្រូវ បាន បរាជ័យ ដោយ រដ្ឋ អំណាច បាន ចាប់ មេ ចលនា មួយ ចំនួន នៅ ក្នុង ឆ្នាំ 1849 កាល ម៉ាក បាន ចាក់ ចេញ ពី ប៉ារីស ទៅ គួន សំងំ នៅ ក្នុង ក្រុង ឡុងដុង ក្នុង ខ្សែ ជីវិត ដ៏ សែន លំបាក ជាមួយ នឹង កូន 6 នាក់ កូន របស់ លោក មួយ ចំនួន ត្រូវ បាន ស្លាប់ ដោយ សារ អត់ អាហារ និង មួយ ចំនួន ទៀត ត្រូវ រដ្ឋ អំណាច ចាប់ ខ្លួន គួរ រំលឹក ជូន ផង ដែរ ថា កាល ម៉ាក ទោះ ជា ស្ថិត នៅ ក្នុង ជីវភាព និង សុខភាព លំបាក យ៉ាង ណា ក៏ ដោយ ក៏ លោក នៅ តែ ព្យាយាម ស្រាវជ្រាវ ឯកសារ ដើម្បី និពន្ធ សៀវភៅ មួយ ដែល មាន ចំណង ជើង ថា របប មូលធន សៀវភៅ នេះ លោក បាន ចំណាយ ពេល រហូត ដល់ ទៅ 18 ឆ្នាំ ទើប និពន្ធ ចប់ សៀវភៅ របស់ មូលធន នេះ កាល ម៉ាក និង អេងឡេស ស្រឡាញ់ និង ចូល ចិត្ត ហើយ លោក គិត ថា ជា សៀវភៅ ដ៏ មាន តម្លៃ សម្រាប់ មនុស្ស ជាតិ ដើម្បី ដឹក នាំ ប្រកប ដោយ យុត្តិ ធម៌ និង មាន ប្រសិទ្ធ ភាព សូម បញ្ជាក់ ជូន ផង ដែរ ថា របប សង្គម និយម នេះ បាន ចាប់ កំណើត ឡើង ដោយ សារ ទស្សនៈ របស់ លោក កាល ម៉ាក និង អេងឡេស ហើយ មាន ប្រទេស មួយ ចំនួន បាន យក ទ្រឹស្ដី របស់ កាល ម៉ាក អនុវត្ត បាន ដោយ ជោគជ័យ រហូត ដល់ បច្ចុប្បន្ន នេះ ផង ដែរ ក្នុង នោះ រួម មាន សហភាព សូវៀត បារាំង ចិន វៀតណាម និង ប្រទេស មួយ ចំនួន នៅ លើ ពិភព លោក ការ អនុវត្ត ទ្រឹស្ដី សង្គម និយម របស់ ប្រទេស នីមួយៗ គឺ មាន លក្ខណៈ ផ្សេងៗ គ្នា ទៅ តាម ប្រពៃណី
nâng Ariyatho riêng riêng khuôn. Kal Mạc, bạn mô ra nạc phiếp nửa chân năm mươi bốn pram bay rồi bạch sập bay. Hai vị thí bọn sắp ra bỏ lô, cứ miên nẹ chô ruông trầm tay pram bay nẹ bọn nọ. Lenin Vladimir Lenin trong ban kê chất tộc thà chìa ế sẵn chân đồng minh ở thị phố mê rù. Hai có chí nẹ nơi dô bài đó châm rôn châm rạc mùi phong này. Nơi khăn ông sát tà vọt tì mập hầy, Lenin chìa sát tháp bản đức này bạc công minh rù xì. Chìa mẹ đực nôm này bạc đề vọt Bolshevik này chân năm mùi quân pram buôn rối đạp pram phì. Nâng chìa pram mốc rõt tì mùi này sát hạt phiếp sô viết. Lenin minh chú mốc công nà thà Vladimir Ilyich Ulyanov. Cát nơi chân năm mùi bọn pram bay rồi chật sắp, nơi khốn nông krong mùi, đại bạch cho bọn, trời bàn kê bổ sức tư niệm thà, krong Ulyanov, sẽ thật nâu trong ngày pram an chìa pram 400 km bì tì krong Moscow. Ulyanov, cư chìa côn tì bay khốn nông trong nông bọn ôn pram mùi nhẹ, nây kru xa mùi, đại ấp bốc mà đại xuất tay chìa nẹ riêng sốt khủng cuộc. Lê nên tuần, có trời bàn kê sqa thà chìa khmên đại riêng phụ kè, chô chật an. Hai bàn chọc chmô chia sẻ chân nam nâu vị trí lạy. Có vấn tay nâu bị khmê, Ulyanov có bàn chú bà tết nâng hai ca đọc cú ao sọc sao chi chân nam phong đáy. Chia bí xếch cư ca vượt tục bọc mân ninh bì xóm nạng ảnh á thô, đại chia cà ta đò chồng bò mùi. Chùm rôn ao Ulyanov, khai khuôn chì mệt nực nôm bạc đề vọt bà chăng nâng rô bò bà rì chì nì dùng. Hai ca đà miên phòl bạc bò khlang chương kê, đò bục lực lạc nạ rô bọc Ulyanov. Cứ nợ bèl đã bọn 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 trở bàn kê chạp luôn, nâng cắt tục bọn hai chi vật, nâu chân nam mùi bọn bọn bầy rồi bạch sập bọn bì. Bí bọt thà, bàn ở ruộng cùng nứt phân ca riêng trong phân nạc ca thuốc khít ác tì riêng rù xì. Nâu chân nam đã bọn bọn trở kê bọn hai chi vật, ô lời dạ nâu, tớ tài nâng bàn cho chung mô cho riêng nợp này chấp áp, nâu xa con vị trí lầy. Có bọn tài, riêng bàn mùi cho miếng, có trở bàn lục chung mô chanh bì xa là. Đã xa tại quốc bàn cho ruộng khi nông cho là nạp bà tổ cam lý sật. Chạp bì bèl nụ hai, đã Ulyanov đọc cung nứt bà chăng nâng rô bò rì chìa nì dùm rù xì căn tài khlăng. Hai bồn tặng bàn đọc chất nâng tự sđầy công mưu ní rô bò tù sạng vị tù à lạ mắng, cư lô Karl Marx. Người chân nằm mùi bòn pram bè rôi kèo sập bì. Kera bì bàn bàn chọp kà sật xa phần này chấp áp, Ulyanov có bàn bà gọp rô bò chì mê thị bì. Đã mình ạ tệ thị chôn phía chân chìa kạc xê có kre kro. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Đói xa tại quạt bàn mơ khơi cảnh tài chấp bác nợ phiếp ạ dụt tệ thỏa này bà bọn tôi là cà rù xì. Ulyanov có bàn bà lốp cho tất nông sạc mà phiếp xóm ngắt. Thân nông ca thua bạc đề vọt bà chăng nâng rì chìa nì dùm rù xì. Hãy nửa chân nà mực bọn bà bùn rồi mùi. Bàn bà đô chú mốc bì Ulyanov mọc chìa lê nền vĩnh. Đảm bây bất băng bị ca tam bảo mạnh ở bảo ảnh nhà thổ. Nơi khốn nông sạc ca mập hiếp bảo trang nâng rọt thập hiếp bảo ní, Lê Ninh trở bàn ảnh nhà thổ chạp nghe ra tế khuôn ao tờ ruột nơi khốn nông đầm bòn dì bê ri, ở hồi dạp bê lạc bê chân nặng. Có phần tài kà bì bàn ở rút khuôn mọc bình, Lê Ninh có bàn bảo lộp chô tờ khốn nông sạc ca mập hiếp bạc đề vọt căn tài khăn chìa môn, rồi hốt bàn chọc chmua khốn Người chân nằm mùi bọn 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 rực đập bì, cọng rồi bà Lê Ninh có bàn phát đạch luôn tờ bóng cát cho là nạp bạc đề vọt mây mùi. Đại bọn cản nơi cùng nứt đạch khát thả, đâm bây bóng cát xong cung rù xì mùi dô tế thua, kê chăm bạch trời ta bóng bạch cháu ai ốc nơi văn nạc sạc đế thù. Hai bọn cổ ôm nái tờ ai cà mà có, nâng cạc xế có trên nhạc cực cực đòi bọn tòa bình. Khói mọc tiệt, nơi cũng nông ôm lông xong kìm lục lực tì mùi, Lê Ninh Pì trở bàn ảnh nhà thô chạp đạc quân thân này kia mùi rửa dạp bề khlấy, có bàn rốt tranh pì rù xì, hơi nửa rửa tích luôn tờ ruột nơi khốn bà tế xì. Có phần tài, nơi ta bàn tốt thua sạc mà phiếp bà chăng nâng rộp bọc đất nôm bài mùi lực thôn này dùng, nâng chạc có bọt này dùng. Đói bàn xô xê xếp hơi mùi nơi chân nằm mùi bọn pram buôn rồi đập pram mùi. Đói bàn lực làng thà, xong kìm, cứ chia lật tập hót nơi mùi lực thôn này dùng on đã chết. Nơi chân nằm mùi bọn pram buôn rồi đập pram pì. Nơi bèl đà rù xì trở bàn rộng ca khôi khát khlăng đào xong kìm, lộp lực tì mùi, cho là nà bà chăng nâng rạch thập hi bà rù xì, có bàn riêng đá tờ chìa cho là nà bạc đề vọt, cư bạc đề vọt khai cung phẹt, đại chiên tờ thuốc ca bạc đô rùm lông sạch giá Nikola Tipi. Bà bán chìa mùi khai kào bạc đề vọt, Lenin, đòi miên ca chui trông trên phi à lò mỏng,
ក៏បានបញ្ឈប់ការនិរទេសខ្លួននៅស្វីសហើយធ្វើដំណើរវិលត្រឡប់មករុស្ស៊ីវិញអាល្លឺម៉ង់ជួយលេនីនដោយមើលឃើញថាលេនីនគឺជាអ្នកប្រឆាំងនឹងការដែលរុស្ស៊ីប្រឡូកខ្លួនចូលក្នុងសង្គ្រាមលោកដូច្នេះអាល្លឺម៉ង់រំពឹងថាលេនីនអាចនឹងធ្វើឲ្យអន្តរាគមន៍របស់កងទ័ពរុស្ស៊ីក្នុងសង្គ្រាមលោកលើកទី1ត្រូវធ្លាក់ចុះខ្សោយនៅពេលវិលត្រឡប់មកដល់រុស្ស៊ីវិញភ្លាម លេនីនបានចាប់ផ្ដើមធ្វើការប្រឆាំងនឹងរដ្ឋាភិបាលបណ្ដោះអាសន្នរុស្ស៊ីដែលកើតចេញពីបដិវត្តន៍ខែកុម្ភៈប៉ុន្តែក្រោយមកទៀតលេនីនបានដឹកនាំចលនាបដិវត្តន៍ថ្មីមួយទៀតគឺបដិវត្តន៍បុលឆេវិករឺបដិវត្តន៍ខែតុលាដែលតាមពិតត្រូវបានអ្នកប្រវត្តិសាស្ត្រចាត់ទុកថាជារដ្ឋប្រហារទម្លាក់រដ្ឋាភិបាលបណ្ដោះអាសន្នហើយបង្កើតរបបកុម្មុយនីស្តមួយចំនួនវិញដោយមានលេនីនជាប្រមុខដឹកនាំក្រោយបដិវត្តន៍ខែតុលា រុស្ស៊ីត្រូវធ្លាក់ចូលទៅក្នុងសង្គ្រាមស៊ីវិលអស់រយៈពេល3ឆ្នាំដែលនៅក្នុងអំឡុងពេលនោះហើយលេនីនបានប្រាក់គ្រប់មជ្ឈបាយដើម្បីកម្ចាត់អ្នកប្រឆាំងនឹងបដិវត្តន៍ដែលក្នុងនោះមានប្រជាជនស៊ីវិលរាប់សិបម៉ឺននាក់ត្រូវបានប៉ូលីសសម្ងាត់របស់លេនីនចាប់យកទៅធ្វើទារុណកម្មសួរចម្លើយនិងសម្លាប់ចោលដោយគ្មានការជំនុំជម្រះនៅទីបំផុតគឺលេនីនជាអ្នកទទួលជោគជ័យក្នុងសង្គ្រាមស៊ីវិលហើយសហភាពសូវៀតក៏
ូវៀតថ្មីនេះត្រូវប្រឈមមុខនឹងវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គមយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរដែលបង្កឡើងដោយការខូចខាតពីសង្គ្រាមលោកលើកទី1ផងនិងពីសង្គ្រាមស៊ីវិលក្នុងប្រទេសខ្លួនឯងផងភាពក្រីក្រនិងគ្រោះអត់ឃ្លានបានកើតមានឡើងនៅស្ទើរតែគ្រប់ទីកន្លែងនៅទីបំផុតគឺដល់វេនលេនីនខ្លួនឯងម្ដងដែលត្រូវប្រឈមមុខនឹងចលនាបះបោររបស់ប្រជាជនប្រឈមមុខនឹងបាតុកម្មនិងកោតកម្មដែលកើតមានឡើងស្ទើរតែទូទាំងប្រទេសលេនីនក៏បានដាក់ចេញនូវនយោបាយសេដ្ឋកិច្ចថ្មីដែលបានធូរបន្ថយកាតព្វកិច្ចលែងចាប់បង្ខំឲ្យប្រជាជនត្រូវតែលក់ស្រូវជូនរដ្ឋដោយការពីមុនហើយបើកចំហឲ្យមានការលក់ស្រូវនៅលើទីផ្សារសេរីវិញនៅឆ្នាំ1923លេនីនបានរៀបចំសរសេរសម្បទបណ្ដាមួយដែលបានបង្ហាញនូវវិបដិសារីចំពោះរបៀបដឹកនាំតាមបែបផ្ដាច់ការព្រមទាំងបានស្នើឲ្យបក្សកុម្មុយនីសនិងរដ្ឋាភិបាលសូវៀតរៀបចំធ្វើកំណែទម្រង់លើរបៀបដឹកនាំរបស់ខ្លួននៅក្នុងសម្បទបណ្ដាមនោះលេនីនក៏បានបង្ហាញនូវក្តីព្រួយបារម្ភផងដែរថាស្តាលីននៅពេលនោះជាលេខាបក្សកុម្មុយនីសបានប្រមុខដឹកអំណាចយកមកផ្ដាប់ក្តាប់ក្នុងដៃតែឯងច្រើនពេកដែលអាចនឹងបង្កគ្រោះថ្នាក់ដល់ប្រទេសជាតិទៅថ្ងៃអនាគតហើយបានស្នើឲ្យបក្សកុម្មុយនីសដកស្តាលីនចេញពីតំណែងជាលេខាបក្សលេនីនគ្រោងនឹងឲ្យគេយកសម្បត្តិបណ្ដាមនេះទៅអាននៅក្នុងសមាជរបស់បក្សទៅហើយក៏ប៉ុន្តែសមាជមិនទាន់មកដល់ផងលេនីនត្រូវកាំងបេះដូងសាជាថ្មីម្ដងទៀតដែលម្ដងនោះលេនីនត្រូវពីការទាំងស្រុងរហូតកំរើកលែងបានហើយនិយាយស្ដីអ្វីក៏មិនកើតប្រមាណជិត10ខែក្រោយមកលេនីនត្រូវកាំងបេះដូងម្ដងទៀតជាលើកចុងក្រោយហើយលោកក៏បានទទួលមរណភាពនៅថ្ងៃទី21ខែមករាឆ្នាំ1924សាកសពរបស់ស្ថាបនិកនៃបក្សកុម្មុយនីសរុស្ស៊ីត្រូវបានគេរក្សាទុករហូតមកទល់នឹងពេលបច្ចុប្បន្ននៅឯទីលានក្រហមក្នុងក្រុងមូស្គូម៉ៅសេតុងលោកម៉ៅសេតុងជាបិតាស្ថាបនិកនៃសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតចិននិងជាអ្នកនយោបាយដ៏មានឥទ្ធិពលម្នាក់នៅលើពិភពលោកលោកបានកើតនៅថ្ងៃទី26ខែធ្នូឆ្នាំ1893និងស្លាប់ទៅវិញនៅថ្ងៃទី9ខែកញ្ញាឆ្នាំ1976ទីកន្លែងកំណើតរបស់លោកគឺនៅភូមិសៅសានស្រុកឆាវសានខេត្តហ៊ូណានប្រទេសចិនលោកម៉ៅសេតុងមានភរិយាចំនួន4នាក់មានដូចជាប្រពន្ធទី1គឺលោកស្រីលូយីសែលរៀបការឆ្នាំ1907និងបានលែងលះនៅឆ្នាំ1910ភរិយាទី2គឺលោកស្រីយ៉ាងខៃហួយរៀបការនៅឆ្នាំ1920ហើយបានលែងលះនៅឆ្នាំ1930ភរិយាទី4គឺលោកស្រីហ៊ីស៊ីសែនរៀបការនៅឆ្នាំ1930ហើយបានលែងលះនៅឆ្នាំ1937និងភរិយាទី4គឺលោកស្រីចាងឈីងរៀបការនៅឆ្នាំ1939
nâng ban ưu nâu chìa mùi khí nì rô hốt lọt chân nàm mùi bọn bàm bùn rô chất sập bàm mùi, bà vọt nây lục Mao Sê Tung bàn chô riêng nâu xa la bà thăm sạc xa sao sàn. Bọn tốt màu nâu à dục kroi màu tiết, lục bàn bà lọt chôp nâu mà hà vị xí lai kẻ rút cơ xoal hù nạn. Trang bí ca sạc xa, lục chú liệt xoa xe ác bọt nâng nít bồn rương xếm xê mùi châm nuôn, xâm rạp xài nâ ta mà hà vị xí lai, rút bàn tò tờ riêng nâu mà hà vị xí lai bê căn. Lục lọc phơ chế nạc trục trông bà nà lai, đâm bây bàn bà cụt cung sạc xa. Hơi nơi sạc tà vọt tì mập hay, quạt căn tờ miên kê chmô lạ bây lạ bài. Hơi, mô nụ sơ tài bình bì phục lô bàn sủa. Rù lô bàn bà đua rạc thạp bì bà chân, nâng xê nà bà mốc chàng khai chiếc. Đào tờ tùa bàn chốt chảy, nâng bóng cao xa thưa ra nạ rọt bà chìa mươi nịt chân. Ngày tì mùi, khai tộ là, chân nà mùi bòn bàm buồn rồi xài sập bàm buồn. Lô bàn căn đâm nay chìa gần nạ kà mạc kà xa hạ bòn xa hạ chìp cạc xe kò. Làng tờ chìa nì dụ xa hạ bòn xa hạ chìp. Đã miên nhạc công trô bì cà rông cạc xe kò, nâng bần đà kà mạc kò giang lợi lúc nực nông bà tê chân. Từ chìa ọc các mũi đò lò xung rạp kà chô chung một bọc nào. Kà bọc nào mần toàn đò lò phòng, xa rạp ta miên vịt mặt nơi dô bài cạc lạc. Đào trông cạc xe kò nơi đồng bán hưu nàn, nâng cuộn ni tuân phát tùng kịch nìa. Đã thua ở trông tăng bì khôi khát trọp xâm bạc chi trả. Kà khôi khát trọp xâm bạc tăng nụp, màu xê tùng, trở kê bần đánh tranh bì bạc. Đã chào bì bọt nhục nhung đò cạc xe kò nâng cà mạc kò. Thèm tăng bóng biên nâng bọt bình chìa ra bò rạc thà phí bà, tớp miên cho la cho cạc lạc. Nếu khai cả nhà chân nằm mùi bọn bàm buôn rồi mà phầy bàm bì, lộ bàn bọc cà thả, khluôn cư chìa tòa bầy, chào cà hòm cùng mì nì. Cái màu tớp lộ bọn cà con tòa bạc đề vọt. Cá bọn cà tòa bạc đề vọt nì lạc, vừa áo rạc thà phí bà chất vị thiên nạc giang tân rừng, nâng bàn bọc xâm áp bộ môn trầy xâm khăn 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 kh Bồ thư vợ ai đâm bọn xuyên hầy, cao mùa hà sọc nít tất cảm bình tây bỏ tích, nâng thư vợ ai mau xê tùng, nâng con tọc luôn khôi khát sơ ngợp luôn bộ bản. Tớp lộ bản bóng cao tọc rây cỏ hòm đoàn tiết, bồm tiên bà mô cầm lãng tọc nâng cường sắp bia vút nơ tạm chụp nông chân căng sản. Còn bạc cô mô nít mùi châm nuồn, có bà nôm khní khní cho chô chứ mùi nâng mau xê tùng, là chỉ hạt thư vợ ai con tọc rây cỏ hòm căng tài rịch thông. Nâng miên ất thị bốl căn tài khlang lạng khlang lạng. Hai cung rích đâm bọn căn cắp bàn căn tài tràn cầm lại. Nếu khai tô la chân nằm mươi bọn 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 rồi xàm sợ bầy, chàng khai chiếc bàn pra vị thi lòng bọt con tốt cô mươi chân, đòi kiêng bằng chồn sồn. Hai viếp tốc ất xong chạy, vừa ai con tốt màu xê tông bọa ra chạy dàng thức ngồn thức ngộ. Bồn nông sát hà nạ ca bạp nịt, màu xê tông miên tạc đâm nọ sài vi bóng bay trong nất nà mươi bọn nọ đâm bay bạc trọ kịch luôn. Đập bà mùi tựa là mùi con bà buồn rồi xàm sức buồn. Còn tuộc nâng mần trầy xâm khăn rô bằng màu dây tùng, bàn bẹt lì chi vứt ọc chi tràn. Con ta đòi xa tham mô bồn phơ chất đọc khlang khlạc, tờ bộ kê rốt kích luôn bàn mùi châm nuồn. Vân tuộc mọc tiết riêng trăm cầm lăng mà đón tiết đầm bầy bà dứt bà chăng chi mùi nâng chàng khai chiếc. Đà xâm kriêm nít cứ bàn ô bàn lai ọc chi tràn chân nặng. Mùi con bà buồn rồi xài sập bàm bầy. Còn tuộc chân của mình ít bàn đàn đàm dục chơi chung nè lờ còn tuộc chàng khai chiếc. Ai bàn khá bà đô ra thạp bì bà chắc khá chôn bạc của mình ít mây lãng chỉ ra thạp bì bà nâng cực cực bà tế chân tăng mùl. Cả lúc bàm bắt lờ ca ọp rùm, bàn khá bà đô bà quân ọp rùm, rùm tăng lúc bàm bắt ở rô bò bà rìa chìa nì dùng, bàm bắt xa là chung nè đơn tu tử. Ai lúc bàm bắt ca riêng sốt tạm không chữ, nâng sản đại ạc xo xơ tử bàn bàm khoan chào sử tài tăng ọc. Trong này ai cựu bông riêng nâng bà nhờ vọng, có trực bàn chung lịch ai tờ ruốc nơi tam sài trong cả, đồng bầy riêng sốt nâng thuốc ca án ở vật chạy sử dạy. Cả sạp rô bọc màu xì tùng, cả chuốc bà rầy đó lươn lúc rô bọc lộp, bàn bàn đào ai rút lộp cả chung ngư suốt nâng bẹt đồn. Hồi, lộp có miên chung ngư kèng bẹt đồn phong đại, đó lộp lộp kèng bẹt đồn chung nôn bị đòn, lịch năm mươi con bàm bôn rồi chất sập bà mùi. Lớp tì mùi nâng khai mì nìa, nâng lợp tì bì nâng khai cạc cà đà. Bọn tốt màu lộp bàn sạp nâng ngay tì bàm bùn, khai cà nhà, chân nàm mùi bòn bàm bùn rồi chất sập bàm mùi, nâng khu nông ai dục bát sập bì chân nàng, nì màu đọc bì nâng đọc nì tì ở rộng lộn át riêng.